Giữa đêm tĩnh mịch, tiếng chuông chùa ngân vang như vọng về từ cõi xa xăm. Một người con quỳ bên di ảnh mẹ, lệ hòa cùng khói hương, khẩn cầu cho người đã khuất được siêu sinh nơi an lành. Nhưng vì sao tụng kinh Địa Tạng lại có thể chạm tới linh hồn của người đã mất? Câu chuyện kỳ lạ bắt đầu từ hành trình của Minh An, chàng trai mang trái tim hiếu thảo, dám đi tìm đáp án nơi cánh cửa giữa hai thế giới. Hãy cùng bước chân nhân duyên bước vào thế giới nhiệm màu của kinh Địa Tạng, nơi tâm, nguyện và lòng hiếu mở ra con đường dẫn đến giải thoát. Đừng quên đăng ký kênh để đón xem những câu chuyện Phật Pháp cảm ứng chạm đến trái tim. Chương 1. Cội nguồn của lòng hiếu và tâm từ bi. Trời sớm, ánh sáng đầu ngày xuyên qua rặng tùng, phủ lên sân đá một lớp sương bạc. Tiếng chuông chùa vừa dứt, Minh An vẫn quỳ bên bậc thềm, đôi mắt đỏ hoe. Chàng nói khẽ, giọng nghẹn: "Bạch Hòa Thượng, con từng nghe kinh Địa Tạng ca ngợi hiếu hạnh, nhưng lòng con vẫn hoài nghi. Nếu hiếu là đạo, sao con người thương cha mẹ đến thế mà vẫn không thể giữ họ ở lại? Nếu tụng kinh có thể giúp người mất siêu sinh, há chẳng trái với lẽ nghiệp báo của trời đất sao?" Hòa thượng Chí Nham khẽ khép mắt, gió nhẹ làm tà áo ngài lay động. Ngài nói: "Con à, người đời vẫn nhầm. Tụng kinh không phải để cưỡng lại nghiệp, mà là đánh thức tâm hiếu trong người sống. Khi tâm hiếu khởi, từ bi sanh. Khi từ bi sanh, nghiệp mới chuyển." Lời ngài vang lên chậm rãi như hạt mưa rơi xuống mặt hồ tĩnh lặng. Minh An cúi đầu, nghe tim mình rung lên từng nhịp. Hòa thượng bước đến bên tượng Địa Tạng giữa điện. Ánh sáng chiếu lên gương mặt ngài Địa Tạng, đôi mắt hiền như nhìn thấu mọi nỗi đau của thế gian. Ngài nói: "Địa Tạng Bồ Tát phát nguyện lớn không vì riêng cho mẹ mình, mà vì thương tất cả những người đang khổ như mẹ mình từng khổ. Đó là hiếu rộng thành từ, từ sâu hóa bi. Người tụng kinh mà có tâm hiếu, thì lời kinh trở thành dòng suối rửa sạch oán hận giữa hai giới." Rồi ngài nhìn Minh An, giọng trầm lại: "Cha mẹ không chỉ sinh thân con, mà còn là cửa dẫn con vào đạo. Khi con hiểu được khổ của cha mẹ, con hiểu được khổ của muôn loài. Khi ấy, con đã chạm tới lòng của Bồ Tát rồi." Minh An ngẩng lên, nước mắt rơi mà môi vẫn khẽ mỉm cười. Lần đầu tiên, chàng thấy trong tiếng chuông chùa có điều gì ấm áp đến lạ. Hòa thượng kể: "Thuở xưa, tại nước Xá Vệ, có người tên là Mục Liên, thần thông bậc nhất, thấy mẹ đọa vào địa ngục vì tham ăn, sân hận. Mục Liên dâng cơm cúng, nhưng cơm hóa than, nước hóa lửa. Chàng đau đớn, cầu Phật chỉ dạy. Đức Phật bảo, một mình con không cứu nổi, vì hiếu tâm của con còn chấp nơi tình riêng. Hãy thỉnh chúng tăng 10 phương cùng chú nguyện, để hiếu tâm ấy hòa vào lòng từ của muôn người. Khi tâm hiếu riêng hòa vào từ bi chung, cõi ngục chấn động, mẹ ông được siêu sinh." Ngài nhìn Minh An: "Cho nên, người tụng kinh Địa Tạng không chỉ vì mẹ mình, mà còn vì tất cả những người mẹ trong muôn kiếp. Khi tâm hiếu ấy rộng ra, công đức chẳng thể đo lường." Minh An nghe xong, hai tay siết chặt. Trong tim chàng, hình ảnh mẹ hiện về, nụ cười hiền, đôi mắt đã nhắm. Chàng khẽ nói: "Bạch Hòa Thượng, con hiểu rồi. Hiếu không phải là khóc thương, mà là tiếp nối lòng từ." Trời về chiều, ánh nắng cuối cùng hắt qua mái ngói cổ, rơi lên khuôn mặt Minh An. Chàng quỳ trước tượng Địa Tạng, niệm từng chữ: "Nam Mô Đại Hiếu Địa Tạng Vương Bồ Tát." Tiếng niệm của chàng hòa với tiếng chuông xa, vang vọng như từ kiếp trước. Giọt lệ rơi, nhưng không còn đau khổ, mà là nhẹ nhõm như vừa tìm lại được con đường đã lạc từ lâu. Hòa thượng Chí Nham mỉm cười hiền hậu: "Tốt lắm. Con đã bước qua cửa đầu tiên, cửa của hiếu và từ. Khi lòng con hiếu, thì từ khởi. Khi từ khởi, nguyện mới sinh. Ngày mai, ta sẽ nói cho con nghe về năng lực của tâm và sức mạnh của nguyện." Bầu trời đổ hoàng hôn, tiếng chuông chùa lại ngân. Trầm, sâu, mà dường như ẩn trong đó có cả tiếng đáp của muôn linh hồn. Nếu câu chuyện này chạm đến trái tim bạn, hãy like, share để ánh sáng từ bi lan tỏa đến nhiều người hơn. Và đừng quên đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên cùng bấm chuông thông báo
để mỗi ngày đều là một bước chân trên con đường tỉnh thức và an lạc. Chương 2: Năng lực của tâm và sức mạnh của nguyện. Trăng rằm treo giữa trời cao, ánh bạc đổ xuống sân chùa tĩnh lặng. Minh An ngồi bên chân tháp, trước mặt là ngọn đèn dầu chập chờn, trong lòng vẫn còn vang vọng lời dạy của Hòa thượng Chí Nham. Từ khi mẹ mất, chàng tìm đến cửa thiền để tụng kinh Địa Tạng, mong mẹ được siêu sinh. Nhưng hôm nay, lần đầu tiên chàng cảm nhận có điều gì đó đang chuyển động trong chính tâm mình, một dòng sáng dịu, nhỏ bé nhưng thật bền. Hòa thượng Chí Nham đến, tay cầm chuỗi tràng gỗ trầm, giọng trầm mà nhẹ. Minh An, con đã biết hiếu là gốc, giờ phải hiểu nguyện là cành. Không có gốc, cành không sinh, nhưng có gốc mà không phát cành, cây cũng chẳng thể che mát ai. Ngài ngồi xuống bên cạnh, nhìn ngọn đèn khẽ lung linh. Tâm là hạt giống của muôn nghiệp, nguyện là hướng đi của hạt giống ấy. Khi tâm chưa định, nguyện dễ đổi thay, nhưng khi nguyện kiên cố, tâm sẽ dẫn cả nghiệp mà chuyển hóa. Minh An lặng nghe, từng chữ như gõ vào lòng. Bạch Hòa thượng, người đời ai chẳng từng nguyện, có kẻ nguyện tu, có người nguyện độ thân nhân, nhưng rồi mấy ai thành tựu? Hòa thượng mỉm cười. Vì họ chỉ nguyện bằng lời, chưa nguyện bằng tâm. Khi miệng nói mà tâm chưa rung, thì nguyện ấy chỉ như gió thoảng. Còn khi tâm thật sự khởi bi, khởi hiếu, thì dù chỉ một lời thầm nguyện cũng chấn động mười phương. Ngài kể lại câu chuyện cổ. Thuở xa xưa, có một người nữ tên là Quang Hiếu. Mẹ nàng phạm tội nặng, sau khi mất, hồn bị giam trong cõi tối. Quang Hiếu chẳng biết Phật Pháp, chỉ mỗi đêm quỳ trước bàn thờ, chắp tay nguyện. Nếu mẹ con chưa thoát, nguyện cho thân con chịu thay. Lời nguyện ấy kéo dài 7 năm, đến khi nàng gầy như chiếc lá. Một đêm, trong giấc mộng, nàng thấy mẹ hiện ra, dung nhan tươi sáng, nói rằng: nhờ tâm con chí thành, mà oán khí nơi ta tự hóa thành ánh sáng. Từ nay, ta đi về cõi lành. Đó chính là sức mạnh của nguyện chân tâm. Minh An rưng rưng. Thì ra, không phải thần lực, mà là tâm lực khiến địa ngục cũng mở cửa. Hòa thượng gật đầu. Phải vậy, khi con tụng kinh Địa Tạng, không phải chỉ là âm thanh vang ra, mà là tâm nguyện đang gieo vào cõi vô hình. Người nghe thấy, người chẳng thấy cũng được gội rửa phần nào u mê. Một cơn gió nhẹ lướt qua, làm đèn dầu lay động, ánh sáng hắt lên bức tượng Địa Tạng giữa điện. Ánh mắt ngài hiền như đang mỉm cười. Bồ Tát phát nguyện độ hết thảy chúng sinh trước, rồi mới thành Phật sau. Nếu chỉ nguyện cho riêng mình, ấy là tiểu tâm. Nếu nguyện cho khắp muôn loài, ấy là đại nguyện. Đại nguyện ấy như biển, dung chứa mọi dòng nước, dù là đục hay trong, đều hóa thành một vị. Minh An khẽ nhắm mắt, hai tay chắp lại. Trong lòng chàng, hình ảnh mẹ dần tan vào ánh sáng ấm áp. Một niệm thương chuyển thành một niệm nguyện. Chàng thì thầm: nếu mẹ con chưa thoát, nguyện cho lòng con sáng hơn, để đủ soi cho mẹ thấy đường. Bên ngoài, tiếng chuông chùa vang lên 3 hồi trầm dài. Hòa thượng đứng dậy, nói chậm rãi: tốt lắm, tâm con đã biết hướng. Khi hiếu hóa thành nguyện, nguyện hóa thành tử, thì đó là bước thứ 2 trong hành trình của người cầu độ. Hãy nhớ, nghiệp vốn chẳng cứng, chỉ vì tâm chưa sáng. Một khi tâm phát nguyện lớn, ngay cả nghiệp cũng cúi đầu mà lui. Gió cuốn tàn hương bay quanh, trăng rọi xuống hiên chùa. Trong ánh sáng ấy, Minh An ngồi bất động, lòng bình như mặt nước, chỉ còn tiếng niệm Phật khe khẽ. Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Tiếng ấy tan dần vào đêm, hòa vào hư không, như dòng nguyện của bao thế hệ người con hiếu thảo vẫn đang chảy mãi, từ ngàn xưa đến tận bây giờ. Nếu câu chuyện này chạm đến trái tim bạn, hãy like, share để ánh sáng từ bi lan tỏa đến nhiều người hơn. Và đừng quên đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên cùng bấm chuông thông báo, để mỗi ngày đều là một bước chân trên con đường tỉnh thức và an lạc. Chương 3: Lời nguyện đi qua cõi âm. Trăng dần khuất sau đỉnh núi, tiếng chuông canh 3 ngân dài, vang vọng trong sương. Bên cổng chùa cổ, Minh An lại tìm đến Hòa thượng Chí Nham. Trên tay chàng là quyển kinh Địa Tạng đã sờn gáy, mép giấy thấm mồ hôi và nước mắt. Mấy đêm qua, chàng tụng không ngơi, nhưng lòng vẫn day dứt mẹ vẫn chưa hiện về, giấc mộng vẫn trống không.
Khi chàng quỳ xuống, hòa thượng mở mắt, ánh nhìn sâu như đáy nước. Minh An, con tụng kinh mấy hôm rồi, nhưng trong lòng còn chấp tướng. Con nghĩ rằng tiếng tụng sẽ chạm tới cõi âm bằng tai nghe, nhưng thật ra cảm ứng không đi bằng âm thanh mà đi bằng tâm niệm. Ngài đứng dậy, chậm rãi bước ra sân, nơi mây đang vờn trên đỉnh chuông đồng. Giữa người sống và người đã khuất chỉ cách nhau một làn gió mỏng, gió ấy gọi là nghiệp duyên. Khi con khởi tâm thương nhớ, đó là gió lay. Khi con phát tâm thanh tịnh, đó là gió mở. Và khi con tụng kinh bằng chí nguyện, đó là gió chuyển đưa lời nguyện vượt qua 3 cõi. Minh An hỏi: nếu thế, sao con chưa cảm được mẹ? Con đã tụng từng chữ, lòng không quên. Hòa thượng khẽ mỉm cười, nhìn lên tượng địa tạng trong điện lớn. Vì con còn mong thấy, nên chưa thấy. Vì con còn chờ được đáp, nên chưa nghe. Khi tâm còn vọng cầu, cánh cửa cảm ứng vẫn khép. Chỉ khi con quên mình trong nguyện, quên công trong thiện, thì lời kinh mới tự nhiên đi qua cõi âm như hương tỏa giữa hư không. Ngài kể: xưa, có vị thiền sinh tên Tử Nhiên. Mẹ ông tạo nhiều nghiệp sát, sau khi mất bị đọa. Tử Nhiên tụng kinh suốt 3 năm, lòng buồn vì không thấy điềm lành. Một đêm, ông bỗng mộng thấy mình đứng bên bờ địa ngục. Trước mặt, vạn hồn kêu than, mà mẹ ông chỉ nhìn ông khóc. Lúc ấy, một vị Bồ Tát hiện thân, nói: ngươi tụng kinh mà lòng còn chấp ta tụng cho mẹ, thì năng lực bị hạn. Hãy tụng vì tất cả những người đang đau khổ như mẹ ngươi. Khi nguyện mở rộng, đường sẽ thông. Tự nhiên tỉnh dậy, từ đó tụng kinh cho khắp chúng sinh trong ngục. 1 tháng sau, ông lại mộng thấy mẹ mình đã hóa thân trong ánh sen vàng, nói: nhờ người không còn chấp riêng mẹ, mà mẹ được ra khỏi khổ. Nghe xong, Minh An chợt hiểu, nước mắt rơi xuống áo. Thì ra, con đã tụng cho mẹ bằng lòng ích kỷ, chỉ cầu mẹ thoát khổ, mà quên bao người đang khổ khác. Hòa thượng khẽ gật. Đó chính là cảm ứng đạo giao nơi tâm rộng, đạo thông. Người sống khởi niệm từ bi, người mất liền nhận ánh sáng ấy. Bồ Tát Địa Tạng từng nói: chúng sinh trong cõi ác, tâm nếu chuyển thiện, thì cảnh tức khắc đổi khác. Khi con tụng kinh bằng tâm đại bi, thì năng lượng từ tâm ấy không chỉ đến mẹ con, mà lan khắp 10 phương. Gió đêm thổi qua rừng trúc, tạo âm thanh như tiếng tụng hòa với hư không. Ngọn đèn trong điện bỗng sáng hơn, dường như có bàn tay vô hình vừa châm thêm dầu. Hòa thượng nhìn Minh An, giọng hiền hòa mà nghiêm nghị: con đã đến cửa cảm ứng, nhưng muốn đi qua, phải có đức tin sâu và tâm hành rộng. Đức tin như cánh buồm, nguyện lực như gió, còn lòng bi như nước. 3 điều hòa lại mới có thể đưa thuyền nguyện vượt biển sinh tử. Minh An cúi đầu lạy 3 lạy, cảm thấy thân nhẹ như mây. Trong lòng chàng, tiếng niệm Phật bắt đầu vang lên không do ý, không do miệng, mà từ sâu thẳm tự tâm. Đêm ấy, khi chàng trở về tỉnh thất, gió bên ngoài khẽ lay khung cửa, ngọn nến lung linh phản chiếu lên tường hình bóng người mẹ hiền cười dịu. Chàng khẽ gọi: mẹ ơi, nếu con chẳng còn thấy mẹ, thì xin mẹ hãy theo ánh sáng này mà đi, đi về nơi không còn khổ đau. Tiếng tụng Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát dâng lên, hòa với tiếng chuông xa. Giữa đêm, sương tan dần, trăng lại tròn đầy. Trong cõi vô hình, có lẽ lời nguyện ấy đã thực sự chạm đến một miền tối tăm nào đó, nơi một linh hồn đang được dẫn về ánh sáng. Nếu câu chuyện này chạm đến trái tim bạn, hãy like, share để ánh sáng từ bi lan tỏa đến nhiều người hơn. Và đừng quên đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên cùng bấm chuông thông báo, để mỗi ngày đều là một bước chân trên con đường tỉnh thức và an lạc. Chương 4. Hành trình của một lời nguyện. Canh tư, gió núi tràn xuống, sương phủ mở lối đá quanh chùa. Minh An ngồi thiền nơi hiên điện, giữa tiếng mõ nhịp chậm và hương trầm nhẹ tỏa. Từ khi hiểu ra ý cảm ứng đạo giao, lòng chàng dường như được gột rửa, không còn vọng tưởng thấy mẹ, chỉ chuyên tâm tụng niệm vì hết thảy chúng sinh. Mỗi đêm, lời kinh tuôn ra như dòng suối không khởi, không dừng. Đến một hôm, giữa lúc tụng đến phẩm những lợi ích của việc nghe danh hiệu Địa Tạng, bỗng nhiên trong lòng chàng dậy lên một cơn xúc động sâu xa, tựa như ai đang gọi trong gió. Ánh đèn lung linh, rồi khung cảnh quanh chàng dần nhạt đi. Khi mở mắt ra,
Trước mặt là một đồng hoang mở khói, xa xa có tiếng than khóc ai oán. Chàng chợt hiểu đây không phải cõi người. Giữa khói sương ấy, một dòng sông đen như mực uốn lượn. Trên bờ, vô số bóng người lặng lẽ đi, dáng co ro, gương mặt mịt mù khổ sở. Một hồn nữ gầy yếu bước đến, mắt buồn như nước. Minh An nhận ra là mẹ. Chàng nghẹn ngào. Mẹ, con đến được đây sao? Bà chỉ khẽ lắc đầu, giọng như gió thoảng. Không, con chẳng đến. Chỉ vì con niệm mà tâm thành, nên đường giữa hai giới mở một lần. Minh An chắp tay, nước mắt rơi. Mẹ, con tụng kinh vì mẹ, mà giờ chỉ mong mẹ an lành. Người mẹ mỉm cười yếu ớt. Nhờ con phát tâm cho hết thảy, mẹ được hưởng phần sáng ấy. Nhưng bao người quanh đây vẫn lạc trong sương. Con hãy tiếp tục nguyện cho họ, chớ riêng mẹ. Chàng vừa định nói thì một luồng sáng từ xa chiếu đến. Trong ánh sáng hiện ra hình tượng Địa Tạng Vương thân vàng rực, tay cầm tích trượng, nét mặt từ hòa mà nghiêm. Hòa thượng Chí Nham cũng hiện bên cạnh, giọng vang mà dịu. Minh An, người đang ở trong tâm giới chẳng phải mộng, chẳng phải thật. Lời nguyện của con đã khởi, nên tâm dẫn đến đây. Nhưng hãy nhớ, nguyện không dừng ở cảm xúc, mà phải đi vào hành. Nguyện mà không hành, chỉ là hoa chưa nở. Ngài nhìn quanh những linh hồn vất vưởng, chậm rãi nói. Muốn giúp họ, con phải hiểu nghiệp. Nghiệp không ai gỡ cho ai, chỉ có ánh sáng từ bi mới khiến họ tự tan xiềng. Minh An cúi đầu, hỏi. Con phải làm gì? Địa Tạng Vương đưa tích trượng chạm nhẹ xuống đất, âm thanh vang vọng mười phương. Tụng kinh không chỉ bằng miệng, mà bằng việc làm trong cõi người. Khi con biết thương một sinh linh, cứu một kẻ khổ, hóa giải một oán hận ấy cũng là tụng kinh. Vì mỗi hành thiện là một tiếng kinh sống, vang khắp pháp giới. Lời nói ấy dội vào tâm, khiến chàng run lên. Hòa thượng khẽ bảo. Hãy trở về và đem hạnh nguyện vào đời. Đó là hành trình thật của lời nguyện. Chỉ trong khoảnh khắc, cảnh vật mở đi. Khi mở mắt ra, Minh An đã ở sân chùa, chuỗi chàng rơi trên gối. Trời vừa hửng sáng, gió sớm mang mùi hoa mộc lan. Từ hôm ấy, chàng bắt đầu thay đổi. Ban ngày giúp người nghèo, đêm tụng kinh. Gặp ai khổ, chàng đều khuyên, hãy niệm Địa Tạng, vì một niệm thiện có thể cứu muôn đời. Dân quanh vùng gọi chàng là Minh An thiện sĩ. Rồi một năm trôi qua, vào rằm tháng 7, chàng lập đàn trần tế, mời hòa thượng chủ lễ. Khi kinh vang đến đoạn hồi hướng, bầu trời bỗng sáng khác thường, hương lạ lan khắp không gian. Hòa thượng khẽ cười. Lời nguyện của con đã đi đến tận nơi cần đến. Đêm ấy, Minh An lại mộng thấy mẹ. Bà đứng trên đài sen, mỉm cười, đôi mắt hiền hòa. Con ơi, nhờ nguyện lớn mà mẹ thoát khổ. Nhưng con chớ dừng ở đây, còn bao người chưa được thấy ánh sáng như mẹ. Chàng lạy ba lạy, nước mắt chan hòa. Khi tỉnh dậy, tiếng chuông sớm vang khắp thung lũng, hòa với tiếng tụng kinh lan ra từng làn sương mỏng. Từ đó, Minh An không còn cầu riêng cho ai. Mỗi thời tụng, chàng đều nguyện. Nguyện tất cả chúng sinh trong 6 đường đều nghe danh Địa Tạng, đều được thoát khổ, đều về cõi an. Lời nguyện ấy không chỉ là lời mà là sức sống. Nó theo gió bay xa, xuyên qua mọi cõi âm, như tiếng chuông chùa muôn đời chưa từng tắt. Nếu câu chuyện này chạm đến trái tim bạn, hãy like, share để ánh sáng từ bi lan tỏa đến nhiều người hơn. Và đừng quên đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên cùng bấm chuông thông báo, để mỗi ngày đều là một bước chân trên con đường tỉnh thức và an lạc. Chương 5. Nghiệp lực và sự chuyển hóa của tâm. Sau mùa Vu Lan năm ấy, gió thu bắt đầu thổi qua rừng tùng quanh chùa. Lá rơi từng đợt nhẹ như tro, vang lên tiếng xào xạc giữa khoảng không yên tĩnh. Minh An vẫn ở lại thiền tự Vân Hạc, ngày ngày tụng kinh, giúp dân quanh vùng. Tâm đã dần như mặt hồ không gợn. Nhưng một đêm, trong giấc mộng sâu, chàng thấy mặt nước ấy bỗng nổi sóng. Mẹ chàng đứng nơi xa, phía sau là bóng đen khổng lồ, hình dáng mơ hồ mà đáng sợ. Giọng bà khẽ vang. Con ơi, mẹ đã ra khỏi khổ, nhưng nghiệp nhà con chưa dứt. Có oán xưa đang tìm đến. Hãy giữ tâm con cho sáng. Chàng choàng tỉnh, mồ hôi ướt đẫm áo. Bên ngoài, mưa thu nặng hạt,
tiếng gió rít qua hành lang như tiếng ai khóc. Sáng hôm sau, Hòa thượng Chí Nham biết chuyện, chỉ mỉm cười. Khi lòng con hướng sáng, bóng tối trong nghiệp sẽ hiện. Đừng sợ nó, vì nếu sợ, con lại nuôi nó. Ngài dẫn chàng ra bờ suối sau núi, nước chảy trong veo, đá dưới đáy sáng ngời. Con thấy dòng nước kia không? Nó vốn trong, nhưng khi gió nổi, mặt nước đục. Nghiệp cũng thế, khi con tĩnh, nó ẩn, khi con tu, nó trồi lên để được hóa. Nghiệp chẳng phải kẻ thù, nó chính là tấm gương phản chiếu tâm con. Ngài nhìn sâu vào mắt Minh An. Bao năm con sống trong oán hận, tự dằn vặt vì không cứu được mẹ, ấy chính là nghiệp tâm. Này con tụng kinh, nguyện lớn, nhưng nếu trong sâu vẫn còn tự trách, thì nghiệp ấy chưa hóa. Minh An cúi đầu, giọng nghẹn. Con hiểu, con nguyện tu, mà lòng vẫn còn khổ khi nhớ mẹ. Hòa thượng khẽ thở ra. Hiếu chẳng phải là khóc, mà là sáng. Khi con hiểu mẹ chỉ đổi thân, không mất, thì khổ cũng tan. Nghiệp là do tâm tạo, và cũng do tâm chuyển. Giống như lửa có thể đốt, nhưng cũng có thể soi. Khi tâm còn chấp vào ta và mẹ, thì ngọn lửa đó thiêu đốt. Khi con buông, nó hóa thành ánh sáng. Ngài kể, thuở xưa, một thiền giả tên Bảo Chí tu trong núi sâu. Ông từng giết thú để ăn, sau hối hận, vào rừng niệm Phật cầu siêu cho chúng. Một hôm, giữa đêm, hàng trăm bóng thú hiện ra quanh lều, gầm giống dữ tợn. Bảo Chí chẳng sợ, chỉ ngồi yên tụng kinh, phát nguyện rằng: nếu ta từng hại các ngươi, nay xin đem công đức này hồi hướng, nguyện cùng nhau thoát khổ. Lời vừa dứt, ánh sáng từ miệng ông phát ra, bóng thú tan như khói. Đó là nghiệp hóa thành đạo. Minh An lặng đi. Trong gió, tiếng suối nghe như tiếng tụng xa xăm. Chàng chắp tay, cúi lạy. Con hiểu rồi, không ai thoát nghiệp bằng trốn, chỉ có đi qua nó bằng tâm sáng. Từ hôm đó, Minh An bắt đầu tự xét lại từng niệm nhỏ trong lòng. Khi giận, chàng quán từ. Khi sợ, chàng niệm Phật. Mỗi hành động, lời nói, chàng đều xem như một bài kinh. Dân quanh vùng thấy chàng, ai cũng nói Minh An bây giờ như người khác, mắt sáng mà hiền như gió. Nhưng nghiệp cũ chẳng vì thế mà thôi. Một năm sau, bệnh dịch lan đến thôn gần núi. Người chết nhiều, tiếng khóc vang cả ngày đêm. Minh An cùng các tăng nhân xuống làng cứu giúp, chẳng nê hiểm nguy. Nhiều người khuyên chàng tránh, nhưng chàng chỉ nói: nếu ta sợ chết, thì kinh ta tụng có ích gì. Đêm nọ, chàng chăm sóc một người bệnh nặng, rồi chính mình cũng ngã xuống. Thân thể nóng rát, hơi thở yếu dần, nhưng tâm lại sáng lạ thường. Trong cơn mê, chàng thấy mình đứng giữa đồng không, trước mặt là vực sâu đen kịt. Dưới đó, vô số linh hồn rên xiết. Một giọng trầm ấm vang lên: Hòa thượng Chí Nham, con đã đi tới ngưỡng cửa của nghiệp. Con chọn sợ hay chọn nguyện? Minh An chắp tay: con chọn nguyện. Ngay khi nói, chàng nhảy xuống vực, nhưng thay vì rơi, chàng thấy mình đứng giữa biển sáng, vô số hoa sen nở, âm thanh tụng kinh vang khắp nơi. Từ xa, Địa Tạng Vương hiện thân, nụ cười từ bi vô lượng. Minh An, ngươi đã hiểu. Nghiệp là bóng của tâm, khi tâm không còn tối, bóng tự biến mất. Này ngươi chẳng còn ở trong ràng buộc. Hãy trở về, tiếp tục độ người. Một làn sáng quét qua. Khi mở mắt, chàng nằm trên giường, mồ hôi ướt đẫm, nhưng hơi thở đã bình. Ngoài kia, bình minh rọi lên, chim hót vang khắp sân chùa. Từ đó, Minh An hiểu sâu điều mà kinh dạy: tâm chuyển thì nghiệp chuyển, tâm sáng thì cảnh sáng. Chàng chẳng còn sợ khổ, chẳng còn cầu an, chỉ nguyện mỗi ngày thêm sáng hơn một chút, để soi cho người khác thấy đường ra khỏi bóng tối của chính họ. Và thế là, từ trong cơn dịch tang thương, người ta lại thấy một bóng áo lam đi khắp xóm làng, đem thuốc, đem kinh, đem lòng thương như suối mát. Mỗi bước chân, mỗi hơi thở của Minh An đều là một bài tụng sống. Nếu câu chuyện này chạm đến trái tim bạn, hãy like, share để ánh sáng từ bi lan tỏa đến nhiều người hơn. Và đừng quên đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên cùng bấm chuông thông báo
để mỗi ngày đều là một bước chân trên con đường tỉnh thức và an lạc. Chương 6. Cánh cửa mở về từ bi vô lượng. Trời phương đông vừa hửng sáng, sương mỏng như khói, nhẹ phủ khắp rừng tùng cổ tự. Tiếng chuông chùa ngân dài, lan đi giữa không gian tĩnh lặng, như thể đang đánh thức những linh hồn còn lạc lối giữa đêm dài vô minh. Minh An ngồi dưới gốc bồ đề, thân khoác áo nâu sồng, mắt khẽ nhắm, hơi thở hòa cùng làn khói hương mờ ảo. Hơn 10 ngày qua, kể từ khi thỉnh vấn Cao Tăng, tâm anh dần thay đổi từ nghi hoặc đến hiểu biết, từ hiểu biết đến xúc động, rồi từ xúc động mà sinh lòng tin sâu sắc. Sáng nay, sư phụ gọi anh vào phương trượng. Bên trong, ánh sáng từ cửa sổ nhỏ dọi xuống chiếc bàn gỗ trầm cũ, nơi có một pho tượng Địa Tạng nhỏ bằng đồng, nét mặt hiền từ, mắt khẽ nhìn xuống như thấu suốt mọi nỗi khổ của nhân gian. Minh An chắp tay đảnh lễ. Thưa sư phụ, đệ tử đã tụng kinh Địa Tạng đủ 7 ngày, lòng thanh tịnh, nhưng vẫn còn điều chưa tỏ. Tụng kinh, lập nguyện, hiểu nghiệp, đệ tử đã được khai mở. Nhưng điều khiến đệ tử cảm nhận sâu nhất chính là lòng từ bi của Bồ Tát. Còn muốn hiểu rõ hơn, vì sao từ bi lại là chìa khóa để người mất được siêu sinh, còn người sống được giải thoát. Cao Tăng nhìn ra ngoài cửa sổ, nơi từng cánh lá bồ đề rơi xuống nhẹ như hơi thở của đất trời. Ngài nói chậm rãi, giọng trầm mà vang vọng. Từ bi không phải là thương xót, từ bi là sự hiểu biết trọn vẹn về khổ, và là lòng muốn hóa giải nó. Khi tâm người tụng kinh khởi được từ bi, ấy là lúc họ và chư Phật cùng chung một tần số của đại nguyện. Ngài dừng lại, nhìn Minh An. Con có biết vì sao người tụng kinh Địa Tạng có thể cảm ứng với cõi âm không? Vì trong từng lời kinh có năng lượng của sự thương tưởng, của lời cầu siêu không vì riêng ai. Khi con tụng không chỉ để mẹ con siêu sinh, mà còn khởi tâm mong muôn loài đều thoát khổ, tâm ấy liền hòa cùng đại nguyện của Bồ Tát Địa Tạng. Đó chính là cánh cửa mở về từ bi vô lượng. Minh An cúi đầu, lòng dâng trào xúc động. Con từng nghĩ chỉ cần thành tâm tụng cho mẹ là đủ. Nay con mới hiểu, khi lòng con mở ra với tất cả chúng sinh, thì mẹ con cũng nhờ ánh sáng ấy mà được siêu. Cao Tăng gật đầu, ánh mắt hiền như mây. Người đời hay nói độ mẹ, độ cha, nhưng thực ra là độ chính mình. Khi con khởi tâm từ bi, nghiệp của con lặng xuống. Khi con nguyện cho tất cả chúng sinh, thì tâm con rỗng rang không còn chấp ngã, đó là tâm Phật. Chính tâm ấy mới có thể dẫn mẹ con qua sông sinh tử. Ngài chậm rãi rót trà, hương trầm thoang thoảng hòa cùng hương lá non ngoài hiên. Con hãy nhớ, người mất không chỉ cần ánh sáng từ kinh, mà còn cần sức mạnh từ lòng con. Một giọt nước nhỏ từ suối từ bi có thể lan xa, làm mát cả ngàn linh hồn đang khát khao siêu độ. Minh An lặng người. Trong tâm, hình ảnh mẹ anh hiện ra gương mặt hiền hậu, đôi mắt nhân từ. Giờ đây, anh không còn thấy mẹ trong bóng tối của tang thương, mà thấy mẹ đang mỉm cười giữa ánh sáng dịu dàng, như sương tan trong bình minh. Anh khẽ nói, giọng nghẹn lại. Thưa sư phụ, con đã hiểu. Hóa ra tụng kinh không phải là nghi thức cho người chết, mà là con đường để người sống khơi dậy lòng Phật trong mình. Khi lòng con đủ sáng, thì mẹ con không còn xa nữa. Cao Tăng mỉm cười, đôi mắt khép hở như gió thoảng qua nghìn năm. Con hiểu được vậy, nghĩa là con đã mở cánh cửa ấy rồi. Từ nay, hãy tụng kinh không vì ai riêng, mà vì tất cả những linh hồn đang lạc. Khi đó, chính con là người đang hành hạnh Địa Tạng. Bên ngoài, ánh nắng sớm rọi xuống nền gạch rêu xanh, từng cánh chim bay qua, tiếng mõ chùa vọng xa xa. Minh An nhìn pho tượng Địa Tạng, lòng dâng tràn niềm an tĩnh. Anh hiểu, hành trình của mình chưa kết thúc, nhưng tâm anh đã bước qua một ngưỡng cửa nơi mà bi thương tan thành ánh sáng, và lời kinh không còn là âm thanh, mà là nhịp đập của lòng từ vô lượng. Từ đó, mỗi sớm tinh mơ, tiếng tụng kinh của Minh An vang lên trong rừng tùng, trầm hùng mà trong sáng. Người trong làng đi qua, ai cũng cảm nhận được sự yên bình lan tỏa. Có người nói, đêm đêm nhìn lên chùa, thấy ánh sáng như hoa sen tỏa rực, tựa như có vô số linh hồn đang hướng về đó mà mỉm cười. Trong bóng tối vô minh của thế gian, một người con đã thắp lên ngọn đèn nhỏ. Ngọn đèn ấy chính là từ bi vô lượng, cánh cửa mà Bồ Tát mở ra để độ người, cũng là con đường để người sống và người mất cùng gặp lại nhau trong ánh sáng của giải thoát. Nếu câu chuyện này chạm đến trái tim bạn, hãy like,
sẽ để ánh sáng từ bi lan tỏa đến nhiều người hơn. Và đừng quên đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên cùng bấm chuông thông báo để mỗi ngày đều là một bước chân trên con đường tỉnh thức và an lạc. Chương 7. Ánh sáng địa tạng trong tâm người sống. Chiều tà buông xuống cổ tự, mặt trời nhuộm dáng vàng lên từng mái ngói rêu phong. Tiếng chuông chùa lại vang như ngân từ vô lượng kiếp, rót vào hồn người niềm thanh thản lạ thường. Sau những tháng ngày tụng niệm, Minh An giờ đây không còn là chàng thư sinh ngơ ngác tìm đạo, mà là một người đã nhìn thấy chính mình trong tiếng kinh. Hôm ấy, sư phụ gọi anh đến bên hiên chùa, nơi những chiếc đèn dầu sắp được thắp lên. Ánh sáng lay động trên gương mặt vị cao tăng, khiến ngài trông như một pho tượng sống giữa sương khói thời gian. Ngài hỏi khẽ: Minh An, con đã hiểu điều gì sâu nhất từ khi bắt đầu tụng kinh Địa Tạng? Anh đáp, giọng trầm tĩnh mà chân thành: Thưa sư phụ, con nhận ra rằng siêu sinh không chỉ dành cho người mất, mà còn cho kẻ đang sống giữa cõi đời. Người chết cần được siêu độ, còn người sống cần được tỉnh thức. Cao tăng gật đầu, ánh mắt hiền hòa như nước hồ thu. Con nói rất đúng. Kinh Địa Tạng vốn là tấm gương để người sống soi vào. Khi tâm con đầy khổ, đầy oán, đầy chấp, thì con cũng như đang chìm nơi địa ngục. Mỗi một đoạn kinh con tụng là mỗi bước con đi ra khỏi bóng tối của chính mình. Ngài nâng chén trà lên, khẽ nhấp một ngụm, rồi nói tiếp: Người đời hay hỏi, địa ngục ở đâu? Thật ra, địa ngục chẳng ở dưới đất, cũng chẳng ở đâu xa. Nó ở ngay trong tâm người khi họ mất đi lòng từ, khi họ lạc trong sân hận và vô minh. Mà Địa Tạng Bồ Tát chính là hình ảnh của tâm sáng ấy, tâm nguyện không bỏ rơi bất kỳ ai, kể cả những linh hồn tội khổ nhất. Minh An cúi đầu, lòng trào dâng cảm xúc. Con nhớ khi mẹ còn sống, con từng cãi lời bà, từng cho rằng đạo là hư ảo. Giờ đây, con hiểu, con mới chính là kẻ lạc trong địa ngục của si mê. Hiểu được vậy, sư phụ mỉm cười, tức là con đã bước ra khỏi nó rồi. Bồ Tát chẳng ở nơi cao xa, mà ở trong từng niệm thiện của con. Khi con khởi tâm thương, khi con biết buông bỏ oán hận, khi con giúp người dù chỉ bằng một lời lành, ấy chính là Địa Tạng trong tâm con đang hiển hiện. Bên ngoài, gió chiều lay nhẹ cành tùng, hương trầm quyện cùng tiếng mõ như lời nhắc nhở muôn đời. Cao tăng tiếp lời: Còn hãy nhớ, công đức tụng kinh không nằm ở lời, mà ở tâm. Tụng cho người mất là gieo phước, nhưng sống với lòng từ mới là tạo nghiệp lành bền vững. Khi con làm lành, nói lành, nghĩ lành, con đang tiếp nối nguyện lực của Bồ Tát. Minh An nhìn ra chân trời, nơi dáng chiều đang tắt dần. Trong ánh sáng nhạt, anh thấy một điều kỳ lạ. Trời đất bỗng trở nên trong suốt, tiếng gió dường như mang theo hơi ấm của mẹ. Mọi nỗi đau trong anh tan ra, chỉ còn lại một niềm an tĩnh sâu thẳm. Anh quỳ xuống, lạy Phật 3 lạy, nước mắt rơi nhẹ trên nền gạch. Con nguyện từ nay giữ tâm trong sáng, làm điều thiện, không chỉ để độ mẹ, mà để độ mình và tất cả chúng sinh. Cao tăng nhìn anh, mỉm cười: Tốt lắm, Minh An. Con đã hiểu ý nghĩa chân thật của tụng kinh Địa Tạng. Độ mẹ là hiếu, độ mình là tu, độ đời là hạnh nguyện. Khi cả ba hợp nhất, ánh sáng Địa Tạng sẽ mãi chiếu trong lòng con. Đêm ấy, trăng tròn như mâm ngọc, ánh sáng bạc phủ khắp ngôi chùa cổ. Minh An ngồi tụng kinh, giọng trầm ấm vang lên giữa không gian yên ả. Mỗi chữ, mỗi âm như hạt ngọc rơi vào dòng nước tĩnh, lan mãi đến tận nơi xa xăm của cõi âm. Người trong làng kể lại, từ sau ngày ấy, chùa Hương Tịnh thường tỏa ánh sáng lạ mỗi khi canh khuya. Có người mộng thấy một phụ nhân áo trắng nở nụ cười hiền, lặng lẽ bước theo luồng sáng ấy mà đi về hướng Tây. Và trong tim Minh An, Địa Tạng không còn là một vị Bồ Tát xa vời. Ngài chính là hơi thở, là lòng từ, là ánh sáng đã soi rọi qua đêm tối của một người con biết quay đầu, biết yêu thương và biết nguyện cứu độ tất cả những linh hồn đang trôi dạt giữa bể khổ nhân gian. Một niệm từ bi khởi, muôn linh đều được độ. Câu ấy, Minh An khắc vào lòng, như khắc vào đá núi ngàn năm không phai. Khi tiếng tụng kinh Địa Tạng dần tan trong gió, Minh An khẽ mỉm cười, nỗi đau tiễn biệt đã hóa thành ánh sáng của sự hiểu biết. Anh nhận ra, tụng kinh không chỉ để độ người đã mất, mà còn để thức tỉnh chính tâm mình. Nếu câu chuyện này chạm đến trái tim bạn, hãy like, share để ánh sáng từ bi lan tỏa đến nhiều người hơn.
Và đừng quên đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên cùng bấm chuông thông báo để mỗi ngày đều là một bước chân trên con đường tỉnh thức và an lạc.